thu đi em ơi, vào đi nhanh lên, vào thu đi. Ui dồi ôi, cái mic này. Ngày xưa hát mic karaoke sao nó to, sao mic này nó bé thế nhỉ? Anh ơi, thu chưa? Thu nha. Thu. Ok. Thu. Nhạc nhéo lên anh ơi. Ờ, đây nhạc luôn này, nhạc to luôn okay, này. Ok anh. Ôi mic. Ai yêu người khác rồi, người ấy cũng như anh rất tuyệt vời. Ở bên người ta cũng rất vui. Người ấy cho anh thế nào là yêu. Thời gian chia tay cũng lâu rồi. Anh biết em sẽ quên em được. Thực ra anh đang dối lắm. Anh yêu để trốn một tình yêu. Đem yêu thương thả vào dòng sông. Dòng sông trải xiết quá nét những nỗi buồn. Đem kỷ niệm vào bài thơ. Chỉ là rơi nên đốt che bông cháy. Có khi giật mình chợt lòng ta bỗng vui. Quên một người mà ta không nên nhớ. Bước trên đường đời vì ai cũng thế thôi. Muôn đường phải đau một lần. Anh sẽ trả lại những kỷ niệm đó nữa. Nhưng nhanh hòa giận ơn ghi vô cơ. Sẽ không còn gì vì em đã khác chưa. Anh đã quên em rồi. Anh yêu người khác rồi. Rồi xong rồi, ra đi, ra nghe lại đi. Xong rồi. Ui dồi ôi, bản mic này hay lắm em ơi. Anh nha, ôi. Anh ơi, anh mơ cho em nghe lại đi xem nào. Bây giờ vào đây thành ca sĩ hết. Thế à? Ôi giời. Anh mở em nghe xem. Nghe này, anh mở em nghe xem. Ok, để anh mở luôn nhá. Ôi nghe này. Ôi nhà hay đấy anh ạ. Ôi giời ơi anh ơi. Trời ơi, chuẩn sao em hay quá anh ạ. Em nghĩ là ca sĩ mới hát được chứ mà. Em mơ hát dữ mới được. Bây giờ anh làm nghèo quá như thế nhỉ. Anh giỏi thật đấy. Ui giời ơi, anh giỏi thật. Anh chạy vào đây, đùa nát này. Chỉ cần nát thôi. Anh giỏi. Như bị được thế mà anh đẻ hóa như thiên xà. Anh giỏi. Rồi, đến đúng không? Ôi, chào em cứ dẫn bạn bè em đến đời. Cái dẫn bạn bè này. Ok anh. Em thì cứ tưởng mà. Em hát như bị được thế mà. Anh giỏi. Cái này em làm ca sĩ được rồi. Em làm ca sĩ được rồi. Có gì thì em cứ tưởng anh. Anh quá anh ạ. Cảm ơn anh rất là nhiều. Anh giỏi quá. Ok. Ôi. Lần nào em cứ dẫn bạn bè em lên. Lần nào lên nha.